Chinese New Year, chúc mừng năm mới, năm mới phát tài, khoe phát choi. I wish you guys all a happy and wealthy New Year. New Year, new triumphs, all wishes will come true. And let's have an amazing day today. So this morning my mom gave me a laissez and I'm so thankful for it. And if you guys follow me on Instagram and Snapchat, you guys already know I already got my first laissez this morning. And if you guys don't know what laissez is, red envelope. And my mom gave me $50 bill. And I'm so thankful for that. This was perfect timing. So I bought Purse by Night 124 and the Purse by Night Devo. This one is the Thud one, the Chinese New Year one, and it's called Anh cho em mùa xuân. And it was like perfect timing because it came yesterday and today's Chinese New Year, and we can all watch it when people come over. It's a really good one. It's a really good this one's really good. I only watched one disc, but it's really good. And the Divas one is really good as well. But yeah, it's perfect timing. Anh cho em mùa xuân này tất cả được non vừa cháy lá. Lời thơ thứ cõi đời, bầy chim lùa phát nắng trong khói chiều chơi vơi. Đất mẹ gầy quá lúa, đồng ta xanh mây mùa. Ngoài đế dịu căng gió, hoàng câu hò đôi lứa. Trong sông vang chú chùa, sông dài mây nhai, cát trắng bờ quê xưa. Anh cho em mùa xuân, trẻ yêu đời vơi vơi. Bàn tay thơm sữa ngọt, dài đất hiền chim hót, mái nhà xinh kề nhau. Anh cho em mùa xuân, đường hoa vào phố nhỏ, nhạc tràn hòa đầy đó. Tình yêu non nước này, bài thơ còn sao xuyến, dung nắng vàng ban mai. Sao lá đầy chân bước mòn vỉa phố, mắt buồn vì ngọn cây. Anh cho em mùa xuân này tất cả lộc non vừa cháy lá. Lời thơ thương cõi đời, bầy chim lùa vạt nắng trong khói chiều chơi vơi. Đất mẹ người có luống, đồng ta xanh mấy mùa. Ngoài đế diều cắm gió, hò ăn câu hò đôi lứa. Trong sóng vang chuông chùa, trăng sáng soi liếp dừa. Con sông dài mây nhây, cát
chẳng bờ quê xưa.